cuộc đời mình có thể gặp những cái trường hợp mà mình không thể ngờ được. Cuộc đời quả thực nó là vô thường, nó dài đấy nhưng mà nó ngắn đấy. Như là thơ Evtushenko của Nga đã nói một câu không thể đúng hơn được, là gì? Là hãy cảm ơn tất cả những gì đã diễn ra xung quanh cuộc sống này. Hãy cảm ơn ngay cả số phận đen đủi nhất. Hãy cảm ơn tất cả mọi thứ, và hãy cảm ơn cả những giọt nước mắt đau khổ của bạn. Bởi vì khi bạn còn khóc tức là bạn còn sống, và bạn đang sống tức là bạn đang hạnh phúc. Bởi vì rất đơn giản, con người ta sinh ra không phải là chết. Cho nên hãy tận hưởng kể cả những ký ức vui, kể cả những ký ức buồn, để mà chúng ta cảm thấy yêu cuộc đời này hơn.